Thứ chết đi không chỉ là cái bàn làm việc của bạn, mà là chuỗi mặt bằng ngàn tỷ dưới sảnh cao ốc. Báo AI không chỉ cướp việc, nó phi thẳng một nhát dao đứt ruột ngược định giá của toàn bộ hệ thống bất động sản thương mại. Bao năm qua, tài phiệt ôm lõi trung tâm, thủ mã vị trí độc tôn đặng thu tiền thuê khổng lồ. Nhưng trí tuệ nhân tạo đang lạnh lùng hất đổ bộ thần chú đó. Nhu cầu vật lý sụp đổ khi con người từ chối đổ xô về trung tâm, thì tài sản bám rễ ở đấy, lập tức chảy máu tứa lưa. Phân phẫu cơ chế vỡ trận. Một tập đoàn thuê 5 sàn hạng A giữa đô thị lõi cho 2.000 nhân sự làm việc. Số mét vuông đó lập tức quy ra hàng trăm triệu đô để giới địa chủ làm tài sản thế chấp, tuốt lại dòng tiền rẻ khổng lồ từ ngân hàng nhà nước. Nhưng AI đổ bộ, các đặc vụ thuật toán tự rà soát văn bản, xử hóa đơn kế toán, mượt mà phục vụ khách. Tích hợp trào lưu làm việc từ xa, giới tư bản kinh hoàng chứng kiến cỗ tiền khổng lồ đang bốc cháy để mua rỗng những dãy bàn bám gỉ không người ngồi. Quyết định tàn khốc giáng xuống. Hết hợp đồng, từ 5 sàn cắt nhẵn xuống 2, trả thẳng 3 mặt sàn trống không ném vào mặt chủ tòa nhà. Khi mô hình sa thải mặt bằng điên rồ này can quét dồn dập toàn hệ thống siêu đô thị, thảm kịch giá trị bất động sản đã nổ bục màn nhĩ. Kẻ khờ ngây thơ tưởng mất khách chỉ là bớt đi tiền lời doanh thu. Khốn thay, ngân hàng định giá bất động sản thương mại bằng dòng tiền sinh ra, tuyệt đối không phải bằng số bê tông xây cất. Khi dòng tiền thu về bốc hơi một nửa, tòa nhà 200 triệu đô la sụt thẳm xuống dưới đáy 80 triệu đô trên giấy mực rách nát. Lệnh siết nợ ngạt thở điên cuồng gào thét. Tỷ phú cùng nộ bán tháo tài sản xả van hòm cứu lấy thanh khoản gãy vụn vụn làm đôi. Lò thiêu vùi hàng ngàn tỷ đô của tài phiệt rực cháy chói lòa trong tĩnh lặng. Cơn bạo bệnh trút nốt nhát đe xuống mặt đất. Khi luồng nhân viên không điền vào khuôn lõi trung tâm mỗi rạng sáng, mặt bằng bán lẻ dưới bệ sảnh cũng đứt tay phanh. Cửa góc ngã tư từng đụng đâu trúng đó, nhờ đón gánh 30.000 bước nhà giàu hôm nào, nay chìm vào hoang vu lạnh gáy. Định luật thương mại giáo hoành. Giá trị rát nghẹt vĩnh viễn không nằm ở gạch ốp lấp lánh, nằm ở dòng máu người tiêu dùng bơm dọc. AI giải phóng người lao động khỏi sự cầm tù cao ốc, đồng thời kéo đổ sập dây chuyền cả địa chủ, lẫn hàng loạt cơ sở kinh doanh chật vật đu bám rỉa. Và còn đó mớ mầm bệnh, gọi là vỡ nợ vô hình. Real estate, hàng vạn tòa nhà lấp lánh phản quang hoàng hôn ngoài kiêu hãnh vỏ, nhưng máu tài chính duy trì trong lõi đã đặc quánh ôi thiêu, nấp mùi phân rã. Điền chủ nào dám rớt sâu giá thuê để mời luồng khách mới quay về, hạ giá là tự dâng máu cho ngân hàng tái định giá, xiết cổ đứt gân vùi dập chớp nhoáng. Họ nuốt dao găm đánh cháo, cố nhồi giữ giá thuê trên giấy không đổi, nhưng dùng mình bỏ rỗng hoang tàn ngàn mẫu diện tích thật theo năm tháng. Một sự lừa dối dơ dáy được đem răng lưới phủ lên đường chân trời đô thị sầm uất. Đắm văn phòng ma chết trôi là nhân chứng mòn mỏi hùng hồn, chốt cho sự bất lực của nguồn vốn tư bản cổ điển, dội ngửa trước gáo nước của không gian vô định ai ai. Đừng ôm mộng mơ đống tàn tích này không dẫm nát nồi cơm gia đình nhỏ nhà bạn. Quỹ hưu trí nhà nước, cổ phiếu ngân quỹ hưng thịnh địa phương bạn đang cầm ngậm. Thực chất, lại trói tuốt vô số vây cánh trùng trên một con tàu đắm trĩu đầy ngầm nước. Một khi cao ốc lội phá bạo liệt, nguồn thu thuế tưới cho thành phố bốc thẳng lên rời trắng hư không. Tìm đâu ra tiền tỷ, ngân sách duy trì trường công, trải hắc ín đường lộ hay cấp dòng sống vào mạng lưới tàu điện. Căn bệnh xói mòn lõi trung tâm nhấm nháp như loài ung thư hủy nát khối ngân khố, phá nốt cái siêu đô thị vinh quang này thành bãi nghĩa địa bê tông âm dương lạnh cóng. Hào quang của tấm kim bài vị trí địa lý độc quyền đã gánh đòn và chết ngắc chết lịm. Đừng gieo ném sinh mệnh kinh tế vào cuồng phong nài mua tất mặt tiền trực hứng vàng. AI đã tái cấu trúc và xé ngang bản đồ địa lý theo một góc độ phũ phàng nát óc. Đám máy móc chui rúc trốn trong cụm server lùn, sụt thổi bạt quạt gió. Số đông con người dùng mình từ chối phí phạm sức mệt đi xa, phô bày thân xác. Và bọn tự mãn vẫn nằm nấn ná, ôm mộng đế vương chúa đất. Đến lúc kết cục chỉ đang vắt túi thanh toán, chi phí bảo vệ cho hàng dài đống cỗ quan tài lớn tráng lệ chờ đổ sập. Nhấn đăng ký kênh Tài Kinh Thương Chiến. Luật chơi vinh quang của một thế kỷ xua tan cũ dích đã đổi máu không quay hẹn lại. Đế chế bất động sản bê tông quyền lực đã sứt gáy vụn nát ở lõi tầng. Hãy tỉnh thức
Dẹp bỏ ảo niệm nhặt nhạnh bám cắm sừng ở nơi đô hội, hòng thu tiền bền bỉ, bạn sẽ sẩy chân đọa ngay thành người vác nốt cặn bã trả nợ, dọn cái đống mớ chết khô vừa mỏi theo thao thở khợp đi hơi tàn.